lát thơ trầm trung trào. 40 năm lưu vong nơi đất khách, chúng ta có cảm tưởng như thời gian trôi qua quá nhanh so với tuổi đời hữu hạn. 40 năm thừa khả năng tạo nên những thế hệ trưởng thành từ trong nước cũng như trên phần đất tự do mà chúng ta may mắn định cư khắp cùng trên thế giới. Nhìn lại những cuộc hành trình đầy máu và nước mắt của một giai đoạn lịch sử chập trùng bi thảm trên quê hương, đôi khi chúng ta cố quên một quá khứ trầm thống u buồn, nhưng cuộc chiến mang ý nghĩa bảo vệ lý tưởng tự do là những vết thương nhức nhối trong tim óc hình thành nên lịch sử, ghi dấu đậm nét qua những tác phẩm văn học, nghệ thuật, sách đối với tử sinh. Những dấu ấn đau thương, kinh hoàng không chỉ riêng cho người Việt Nam mà còn là đề tài sâu sắc, đầy xúc cảm, gợi hứng cho những nhà văn, nhà báo, nhà làm phim ảnh quốc tế qua cái nhìn của nạn nhân của những nạn nhân lịch sử, tạo nên những nét phong phú, đóng góp cụ thể những kinh nghiệm quý báu cho những công trình nghiên cứu về chính trị, quân sự, chiến thuật và chiến lược toàn cầu của một thời điểm khá bi đát của cuộc chiến liên hệ đến Hoa Kỳ. Cũng chính từ cuộc chiến này, cho đến nay, chưa dứt một vấn nạn tâm bệnh dai dẳng không xóa được trong tâm khảm những người còn hệ lụy đến tâm thức sầu đau vì chưa hoàn tất sứ mệnh bảo vệ tổ quốc thân yêu của chúng ta. Cho dù trong bất cứ một tâm thức nào phóng lên từ một góc độ nào trên thế giới, nhưng những nhà thơ, nhà văn lưu hương vẫn tiếp tục phát huy những sinh hoạt văn học nghệ thuật Việt Nam đầy nhân bản, dân tộc và khai phóng. Văn chương ở đây không phải là những trường hợp của những người ngồi vui vui cũng chỉ một vài trống canh hai chuyện trà dư hữu lầu, mà nó đã trở thành lửa chuyển về Việt Nam nghiệt ngã khổ đau, nung nấu tinh thần bất khuất, neo cao hào khí người Việt nơi quê người. Trong niềm tin yêu đó, tôi đã đi vào cõi thơ trầm trung đạo nhiều năm trước đây. Tôi không ngờ thơ anh đã già hơn trước tuổi, thơ trầm trung đạo đã dài dặn những chức trách như một tráng sĩ kiêu hùng, rong ruổi bạc ngàn, thấp thoáng hình ảnh dũng tướng Lý Thường Kiệt, vừa làm thơ vừa điều binh đuổi giặc. Nam quốc sơn hà nam đế cư, tiền nhiêm định phận tại thiên thư, như hà nghịch lỗ lai sóng vàng, nhữ đẳng hành kháng vũ bại hương. Trong thi phẩm đầu tay của anh đổi cả thiên thu tiếng mẹ cười, trầm trung đạo đã dành hơn một nửa đề tài nói đến mẹ và quê hương. Trong thời điểm thập niên 90, những bài viết về tình mẹ của trầm trung đạo quả thực đã vượt trội và xuất sắc trên thi đàn thơ văn hải ngoại. Theo nhận xét chủ quan của tôi, thơ trầm trung đạo đã tạo nên những xúc động mãnh liệt khi đề cập đến mẹ. Mẹ là kỳ quan tuyệt vời nhất trong trái tim của nhân loại. Nhắc chiếc phôi lên bỗng làm người, tiếng ai như tiếng lá thu rơi. Mười năm mẹ nhỉ, mười năm lẽ, chỉ biết âm thầm thương nhớ thôi. Mẹ vẫn ngồi đang một nỗi buồn, bên đồi gió tạt với mưa tuôn. Con đi góp lá nghìn phương lại, đốt lửa cho đời tán khói sương. Đừng khóc mẹ ơi, hãy ráng chờ, ngậm ngùi con sẽ giấu trong thương. Đau thương con viết vào trong lá, hơi ấm con tìm trong giấc mơ. Nhắc chiếc phôi lên bóng lặng người, giọng buồn hớn cả tiếng mưa rơi.
Ví mà tôi đổi thời dáng được, đổi cả thiên thu tiến mạnh cường. Bên cạnh những bài thơ mang những nỗi khắc khoải về tình người, tình quê hương và thân phận lưu vong nơi xứ người, nhà thơ Trần Trung Đạo cũng đã chinh phục được nhiều cảm tình với đối tượng yêu thích thơ ở khắp nơi trong sinh hoạt văn học nghệ thuật lưu vong. Qua đi thi tập thao thức vẫn như tác đổ xuống vực thẳm, vẫn con đường thắp lửa, vẫn trái tim nguyên thủy đầy hào khí, vững niềm tin hướng tới mặt trời. Nghệ thuật chỉ có một sứ mạng là phục vụ nỗi thống khổ và sự tự do của con người. Thơ Trần Trung Đạo đã biểu tượng được trọn vẹn ý niệm đó. Anh bước đi giữa trời đất Bắc, mang niềm thương nỗi nhớ không nguôi, máu và tim của hồn tổ 4000 năm chảy một dòng thôi. Tiền nhân đã dạy tác phẩm nghệ thuật và có một tổ quốc. Thơ Trần Trung Đạo như một đường gương tuyệt diêu quyết liệt, lúc nào anh cũng tự tin sẽ có một ngày tươi sáng hơn trên quê hương Việt Nam. Sáng hôm nay mẹ già vừa thức giấc, thấy con yêu đang đứng đợi bên giường, giọt nước mắt cuối cùng vừa nhỏ xuống biến thành mưa ấm mát cả quê hương. Hãy hát đi em cho ruộng đồng bát ngát, cho dòng sông trong vắt chảy quanh năm. Có thua nữ có giọt cười thá thiết, má ửng hồng vì có người đến thăm. Hát đi em bài ngợi ca dân chủ, rừng lâu rồi bằng cả tiếng chim ca, hoa tự do dường như dừa mới nở, các non sông chung mặt sóng trang hòa. Kính thưa Trần, kính thưa quý vị, thơ Trần Trung Đạo đã tổng hợp chất liệu sống thực ông sáng tác và để tường trình với thế giới về những thảm trạng đã và đang xảy ra trên quê hương đầy hận thù và thống khổ triền miên, về những cung đường thế hệ Trần Trung Đạo đã đi qua, về những lời trăng đối thảm sầu trên biển Đông đầy kinh hoàng máu và nước mắt, về những tiếng cầu kinh thắp lên ngọn đèn tâm linh tôn giáo bị xích xiềng trùng vây trong địa ngục. Giống đi tiếng thơ chưa đủ, Trần Trung Đạo còn viết chuyện và đang đàn trước đồng bào ở nước ngoài với những tâm tình và phẫn nộ, với ước mơ tự do, dân chủ, hạnh phúc cho những người ở quê nhà. Anh kêu gọi hãy giải thể bạo tàn, phá vỡ u tối và điên cuồng. Anh tuyên dương những anh hùng vì quốc văn thân như Nguyễn Khoa Nam, Lê Văn Hưng, Phạm Văn Phú, Lê Nguyên Vũ, Trần Văn Hai. Thơ của Trần Trung Đạo như một nhịp cầu nối kết từ những thế hệ trước 75 đến sau 75 ở hải ngoại. Thế hệ trẻ hải ngoại và trong nước cũng có những ưu tư thao thức xây dựng quê hương hướng đến mẫu số chung tiến hóa của nhân loại và đề cập đến cái đau thương chung của dân tộc, cái xót xa chung và đồng thấm của đồng bào, cái thân phận lạc loài những người bỏ xứ đi hương, giấc mơ chung của người Việt trong nước và trên khắp thế giới đó là nguyện cầu cho quê hương có tự do dân chủ thực sự. Ôi quê hương, ngày tôi trở lại, đi giữa ngày không sợ bóng đêm đen, trong giấc ngủ xích xiềng réo gọi, câu thơ tình chỉ biết để yêu em. Tôi vẫn đợi bên dòng sông lịch sử, một bầy chim lưu lạc bốn phương trời, bóng một sớm về đây gom góp lửa, gieo mầm xanh trên bún vàng nẻo đời.
quê hương thanh bình, nhưng không phải là quê hương hạnh phúc của người dân. Khổ đau ngục tù đã khép kín bao ước mơ